Hi, welcome back to our online retreat Xin chào, chào mừng trở lại với khóa tu trực tuyến của chúng ta, called The Wheel of Life. được gọi là bánh xe luân hồi. And now, I'd like to thank Stanley for translating. Và bây giờ tôi muốn cảm ơn Stanley vì đã phiên dịch. And we've reached session 23. Và chúng ta đã đến phần số 23. The name of this session is called Three Things for Cutting a Tree. Tên của phần này được gọi là 3 thứ để chặt một cái cây. And you see a picture of a very strong guy with an axe. He's going to cut the tree. Và các bạn nhìn thấy một bức hình của một chàng trai rất khỏe mạnh với chiếc rìu mà anh ấy sẽ chặt một cái cây. And let's jump into the text. Nào, hãy cùng đến với phần văn bản. Nipani, which means number 2. So I went and got you what is point number 2, which is Lam Jitabu Shiki Kowen Tokpa. Nghĩa là số 2. Tôi đã lấy cho bạn điểm số 2. What's the path we're going to use to get out of the wheel? Là con đường nào mà chúng ta sẽ sử dụng để thoát khỏi vòng luân hồi? Rangchaki korwetsawa chupala. Now, if we want to, we have an idiom in English called throw a monkey wrench into the machine. It means take a tool and throw it into those wheels, and then suddenly everything goes and it stops. Chúng ta có một thành ngữ trong tiếng Anh được gọi là throw a monkey wrench into a machine. Nó có nghĩa là nhận một công cụ và ném nó vào những vòng quay đó, rồi đột nhiên mọi thứ trở nên và nó dừng lại. We have a similar thing when we're kids. Chúng ta có một điều tương tự như khi chúng ta là những đứa trẻ. If there's a kid we don't like, Nếu có một đứa trẻ mà chúng ta không thích, and all of us have bicycles, và tất cả chúng ta đều có xe đạp, then we will run next to his bicycle sau đó thì chúng ta sẽ chạy sát xe của cậu bé with a big fat stick. với một cái cây gậy thật là to. And then we'll push it into the bicycle wheel. Và chúng ta sẽ chọc cái cây gậy đó vào bánh xe đạp. And it goes, and then the whole wheel breaks. Và nó sẽ tạo ra âm thanh, và rồi bánh xe đạp sẽ vỡ. Okay, so how do we throw the stick into the bicycle wheel? Được rồi, vậy thì làm sao chúng ta có thể ném một chiếc gậy vào trong bánh xe đạp? We have to go after link number 1. Chúng ta phải quay về nhân duyên số 1. Which is misunderstanding the way reality works. Đó là sự hiểu sai cách mà thực tế vận hành. You guys got a pen? I have a pen. Các bạn có cây bút chứ? Tôi có cây bút. In Diamond Cutter Institute language, and you should go to a Diamond Cutter Institute program. Trong ngôn ngữ của Học viện Năng Đoạn Kim Cương, và các bạn nên tới chương trình của Học viện Năng Đoạn Kim Cương. We say that the pen looks like the pen is coming from the pen. Chúng ta nói rằng cây bút nhìn giống như là cây bút đang đến từ phía cây bút. But actually the pen is coming from me. Nhưng thực ra cây bút đang đến từ phía tôi. So, you know, you've been alive in this world for many years. Các bạn biết đấy, các bạn đã sống trên thế giới này nhiều năm rồi. And all that time you didn't realize these are seeds in your mind are making pictures that are the things around you. Và suốt thời gian đó các bạn đã không nhận ra đây là những hạt giống trong tâm trí của các bạn mà đang tạo ra các hình ảnh là những điều xung quanh các bạn. This misunderstanding is called Senke Ni, means you are born with it. Sự hiểu sai này gọi là Sanke Nyit, có nghĩa là các bạn được sinh ra với nó. Bugs are born with it, whales are born with it, birds are born with it. Những con côn trùng được sinh ra với nó, cá voi được sinh ra với nó, những con chim được sinh ra với nó. We've been talking about the example of the woman who comes home and her husband yells at her. Chúng ta đã nói về một ví dụ mà một người phụ nữ về nhà và chồng cô ấy la mắng cô ấy. And she says, I didn't do anything. Và cô ấy nói tôi chẳng làm gì cả. And he yelled at me. Và anh ấy lại mắng tôi. So she's having a misunderstanding about her immediate world and her immediate self. Cô ấy đang có sự hiểu sai về thế giới trước mắt của cô ấy và chính bản thân cô ấy ngay lúc đó. And that's the classic form of the first link. Và đó là hình thức kinh điển của nhân duyên số 1. We are misunderstanding ourselves and our immediate world. Chúng ta đang hiểu sai chính chúng ta và thế giới trước mắt của chúng ta. And that's actually the place where we can stop the machine of the suffering life. Và đó thực ra là nơi mà chúng ta có thể dừng cỗ máy của cuộc sống đau khổ. And again, it doesn't mean you're going to die or something like that. Và một lần nữa, nó không có nghĩa là các bạn sẽ chết vào một điều gì đó tương tự như It thế. means you enter a perfect life in a body which cannot die. Nó có nghĩa là các bạn đi vào một cuộc sống hoàn hảo và một cơ thể không thể chết. Some American guy
the Americans have the most funny ideas about Buddhism. Một số những người Mỹ có những ý tưởng hài hước nhất về đạo Phật. Geshe-la, I don't want to stop the wheel of life. Geshe-la, con không muốn dừng bánh xe luân hồi lại. Why? Tại sao vậy? Because I want to die. Bởi vì con muốn chết. Why you want to die? Tại sao bạn lại muốn chết? Even after 50 years, I got so many wrinkles. If I live for 5,000 years, you know how many wrinkles I'm going to have? Sau 50 năm mà con đã có nhiều nếp nhăn như vậy rồi, nếu mà con sống 5.000 năm, thầy có biết là con sẽ có bao nhiêu nếp nhăn không? I'm going to look terrible. Trông con sẽ thật kinh khủng. So not like that, okay? Nó không phải như vậy được chứ. You don't have to kill yourself Bạn không cần phải tự sát to get out of the wheel. để thoát khỏi vòng luân hồi. And it's not like you're going to live for 1,000 years and you got like 1,000 years of wrinkles like that. Và nó không giống như là các bạn sẽ sống cả 1.000 năm và các bạn sẽ có 1.000 năm nếp nhăn. You will enter a perfect body, Các bạn sẽ đi vào một thân thể hoàn hảo, perfect mind, tâm trí hoàn hảo, perfect heart, trái tim hoàn hảo. and all of the people you love will be around you in their perfect form also. Và tất cả những người các bạn yêu thương cũng sẽ ở quanh các bạn với hình tướng hoàn hảo nhất của họ. That's what happens if you stop the wheel. Đó là những gì sẽ diễn ra nếu bạn dừng bánh xe luân hồi. And you have to reach into the wheel and stop it at the exact correct place. Và các bạn phải tiếp cận bánh xe luân hồi và dừng nó tại vị trí chính xác. If you can't cut that exact place, Nếu các bạn không thể cắt vị trí chính xác đó, Nyambo Shenki, Nyomba, and you use some other kind of antidote. Antidote here means it's some other spiritual method to become free. và các bạn sử dụng một loại thuốc giải độc khác nào đó. Thuốc giải độc ở đây có nghĩa là phương pháp tâm linh khác nào đó để trở nên tự do. Nyomba Reshik Dip, you will affect some of your negative thoughts and the things connected with your negative thoughts. Các bạn sẽ tác động lên một số suy nghĩ tiêu cực của các bạn và những điều đã kết nối những suy nghĩ tiêu cực của các bạn. And the verb here in the Tibet is very interesting. Và cái động từ ở đây trong tiếng Tây Tạng rất thú vị. Dip kyang tendemise. You will slow down those negative thoughts, but you won't stop them forever. Các bạn sẽ làm chậm lại những suy nghĩ tiêu cực đó, nhưng các bạn sẽ không bao giờ dừng chúng mãi mãi được. Like you get angry when you drive on the road. Giống như việc các bạn giận dữ khi các bạn đang lái xe trên đường. This is one of my problems. Đây là một trong những vấn đề của tôi. Today, I mean, some guy was driving very dangerous. Hôm nay có một chàng trai nào đó đang lái xe rất nguy hiểm. I get why you do that, you know. Nên tôi kiểu như là tại sao anh lại làm như thế? You know, so then maybe if Veronica's in the car, Vậy nên có thể nếu Veronica đang ở trong xe, she says, "Listen, you're a Buddhist teacher. You shouldn't get angry even at the other driver." cô ấy sẽ nói, nghe này, anh là một giảng viên Phật học, anh không thể tức giận ngay cả với tài xế khác. And then I can be peaceful about the guy who drives dangerous next to me. Và tôi có thể cảm thấy bình an về anh chàng lái xe một cách nguy hiểm ở cạnh tôi. But tomorrow, Nhưng ngày mai, if someone actually hit my car, nếu có một người thật sự đâm vào xe của tôi, then my patience will break. thì sự kiên nhẫn của tôi sẽ bị phá vỡ. So normal patience Nên là sự kiên nhẫn bình thường has a limit. có một giới hạn. Someone push you, finally you will fight. Nếu có ai đó cứ đẩy các bạn, cuối cùng các bạn sẽ đánh lại. That means you didn't find the real solution. Điều đó có nghĩa là các bạn đã không tìm được giải pháp thật sự. So maybe most of you don't know how cement works. Vì vậy, có thể hầu hết các bạn không biết cách xi măng hoạt động. But my Lama told me one day, you make a sidewalk around the temple. Nhưng một ngày vị Lạc Ma của tôi đã nói với tôi rằng con hãy đi xây một lối đi quanh đền đi. I said, I don't know anything about how to make a sidewalk. Tôi mới nói con không biết gì về việc xây lối đi cả. Then he looked at me like I'm crazy. He said, well, just learn. Sau đó thầy nhìn tôi giống như tôi bị điên vậy và nói, ồ vậy thì hãy học đi. So I learned. Nên tôi đã học. And what's interesting about pouring cement, Và một điều thú vị của việc trộn xi măng, you think like, so how many days we have to wait for the cement to get dry? các bạn sẽ nghĩ kiểu như là vậy chúng ta sẽ đợi bao nhiêu ngày để xi măng khô. But that's not how cement works. Nhưng đó không phải là cách xi măng hoạt động. When they arrive in the cement truck, Khi mà chúng được đưa đến trong xe tải trộn xi măng, they mix together
the water and the special chemical. Chúng được trộn với nước và hóa chất đặc biệt And it creates a chemical reaction. và nó tạo ra một phản ứng hóa học. And the cement starts to react from the middle, from the inside. Và xi măng thì bắt đầu phản ứng từ giữa, từ bên trong. And it continues to get harder for 30 years. Và nó tiếp tục cứng hơn trong vòng 30 năm. Okay, that reaction doesn't finish. Phản ứng đó không kết thúc. Then to break old cement is almost impossible. Và để phá vỡ xi măng lâu năm thì gần như là không thể. It gets harder and harder and harder. Nó trở nên cứng hơn và cứng hơn. And a Buddhist path for patience Và con đường đi đến sự kiên nhẫn của đạo Phật is different from a normal path for patience. thì khác với con đường thông thường cho sự kiên nhẫn. In the normal path, Trên con đường thông thường, they say, just try to be nice. Don't get angry. thì họ nói là hãy cố gắng để trở nên tử tế, đừng có tức giận làm gì cả. But the sign that a solution is not perfect Nhưng dấu hiệu khi một giải pháp không hoàn hảo is that if someone push you enough, là khi mà ai đó đẩy bạn đủ nhiều, your patience will break. sự kiên nhẫn của các bạn sẽ bị phá vỡ. Like if they yell at you, you're like, Nếu mà họ la bạn, bạn sẽ kiểu như là That's okay. ổn thôi. and they push you. Và họ đẩy bạn, You're like, oh, that's okay. thì bạn thấy cũng bình thường. And they hit you. Và họ đánh bạn, You're like, that's okay. cũng ổn thôi. Then they hit your kid. Và rồi họ đánh con bạn, Then you'll go crazy. lúc đó bạn sẽ phát điên. That's normal solution to anger. Đó là giải pháp thông thường cho sự tức giận. But the Buddhist solution to anger, Nhưng mà giải pháp của đạo Phật cho sự tức giận, it's like cement. nó giống như xi măng. And every day, Và mỗi ngày, it gets stronger and stronger and stronger. nó trở nên mạnh hơn và mạnh hơn. And the more you push that person, Và khi các bạn càng đẩy người đó, the stronger they get. họ sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. So we're talking about this kind of antidote. He says here, we don't want a solution which works for a while but doesn't cure the disease. Vì vậy chúng ta đang nói về loại thuốc giải độc này. Ngài ấy nói ở đây, chúng ta không muốn giải pháp mà chỉ hiệu quả một lúc, nhưng không chữa khỏi bệnh. Thế na ngan zen thanke la gewa shingi na minupar. So we have this habit inside our mind. Chúng ta có thói quen này bên trong tâm trí của chúng ta. Bad things happen to us. Những điều tồi tệ xảy đến với chúng ta. Like the wife in the kitchen. Và giống như người vợ ở trong bếp. And we like to say, I didn't do anything. Và chúng ta thích nói là tôi không làm gì cả. And now this thing happening to me, Và bây giờ điều này lại đang xảy đến với tôi. There's no kind of good karma. Không có loại nghiệp tốt nào Which can stop that thinking. Mà có thể dừng suy nghĩ đó lại. Except one. Ngoại trừ một loại. Okay, so when we talk about a path. Vậy nên khi chúng ta nói về một con đường To get out of the wheel of life. để thoát khỏi bánh xe luân hồi. Of course there are many different spiritual kinds of behavior. Dĩ nhiên có nhiều loại hành vi tâm linh khác nhau. Be nice to people. Tử tế với mọi người. Be compassionate. Từ bi. Do tonglen. Thiền tông lên. Exchange self and others. Đổi bản thân với người khác. Many. Thật nhiều. But they don't stop the root of the problem. Nhưng chúng không dừng gốc rễ của vấn đề. Gewa shenki numi nupa means they don't hurt your I didn't do anything idea. Chúng không tổn hại ý tưởng tôi đã không làm gì cả của bạn. The only way to stop that idea, I didn't do anything. Cách duy nhất để dừng ý tưởng đó, tôi đã không làm gì cả, is to find Zentang Mungel de Song. Zentang Mungel de Song. Là để tìm Zentang Mungel de Song. Zentang means the way it thinks about things. Zentang nghĩa là cách nó nghĩ về mọi thứ. Should be the direct opposite, not just the opposite, but the direct opposite of the way you are thinking. Nên là sự trái ngược hoàn toàn, không chỉ là trái ngược mà còn là trái ngược hoàn toàn của cách mà các bạn đang suy nghĩ. So the Zentang we're talking about. Zentang mà chúng ta đang nói đến. In the kitchen. Ở trong nhà bếp. The wife says, I didn't do anything, he yelled at me. Người vợ nói tôi chẳng có làm gì cả mà anh ta mắng tôi. Then the complete
opposite of that idea thì trái ngược hoàn toàn với ý tưởng đó is, oh, I did do something. thì là ồ, tôi đã làm điều gì đó. I yelled at my kids last week. Tôi đã la mắng các con tôi vào tuần trước. So in Buddhism, Vì thế trong đạo Phật, in the deepest forms of meditation, trong các hình thức thiền định sâu nhất, we are talking about one state of mind, chúng ta đang nói về một trạng thái tâm trí and we have to find a state of mind which is the direct opposite. và chúng ta phải tìm một trạng thái tâm trí mà trái ngược hoàn toàn. Then it can stop the first state of mind forever. Thì nó có thể dừng trạng thái tâm trí đầu tiên mãi mãi. What's the first state of mind? Trạng thái tâm trí đầu tiên là gì? Yeah, I came in the kitchen. He yelled at me. I didn't do anything. Tôi vào trong nhà bếp và anh ấy đã mắng Okay, tôi. what's the direct opposite thinking? Được rồi, vậy thì suy nghĩ trái ngược hoàn toàn là gì? She walks in the kitchen. Cô ấy bước vào bếp. He starts calling her stupid. Anh ấy bắt đầu gọi cô ấy là ngu ngốc. A real Buddhist, Một người Phật tử thật sự they're like this. thì họ sẽ như thế này. They don't say, I'm not stupid, you're stupid. Họ sẽ không nói em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. They're like this. Họ sẽ như thế này. What's that lady doing? Người phụ nữ đó đang làm gì vậy? She's just thinking, Cô ấy chỉ đang suy nghĩ. how did I plant this bad Tôi đã seed? gieo hạt giống xấu này như thế nào? What did I do last week? Tôi đã làm gì vào tuần trước? She's, probably the husband is really angry. He's all red and he's yelling. Có thể là người chồng thực sự tức giận. Anh ấy đỏ bừng lên, anh ấy đang la mắng. And before she studied Lam Rim, Và trước khi cô ấy học Lam Rim, she was like, you're stupid, not me. cô ấy sẽ nói là anh mới ngu ngốc chứ không phải em. After studying Lam Rim, Sau khi đã học Lam Rim, especially Wheel of Life online Lam Rim, đặc biệt là Lam Rim bánh xe luân hồi, he goes, you're stupid. anh ấy nói em thật ngu ngốc. And she goes, Nhưng mà cô ấy thì it means, oh, what did I do last week? có nghĩa là tôi đã làm chuyện gì vào tuần trước Okay, nhỉ? that thinking, what did I do last week, Được chứ? Cái suy nghĩ đó, tôi đã làm gì vào tuần trước, is the direct nuclear bomb which stops the first link. là quả bom nguyên tử trực tiếp dừng được nhân duyên thứ nhất. Then the wisdom, Sau đó trí tuệ, which understands I am not the person I used to think I was. hiểu rằng tôi không phải là người tôi đã từng nghĩ tôi là. It understands these things are not happening to me in the kitchen for no reason at all. Nó hiểu rằng những điều này đang không xảy ra với tôi ở trong căn bếp mà không có lý do nào cả. We have to find a state of mind which is opposite of I didn't do anything and he yelled at me. Chúng ta phải tìm ra một trạng thái tâm trí mà ngược lại với việc tôi đã không làm gì cả mà anh ấy đã la mắng tôi. We need a state of wisdom, Chúng ta cần một trạng thái trí tuệ which can put the monkey wrench into the middle of the machine and blow up the whole machine. mà có thể đặt cái mỏ lết vào giữa cổ máy và làm nổ tung toàn bộ cổ máy. If you don't have that, Nếu các bạn không có điều đó, Gewashin Jindashi La Bekyang, you can work really, really hard to develop other good qualities, good spiritual qualities. các bạn có thể làm việc thật sự vất vả để phát triển những phẩm chất tốt, những phẩm chất tâm linh tốt khác. Or more patience, Kiên nhẫn hơn, more morality, có đức hạnh hơn, more compassion, từ bi hơn, more joy for doing good things, nhiều niềm vui hơn vì làm được những điều tốt, more general meditation. thiền định nhiều hơn. But and those will help your wisdom. They will support your wisdom. Và những điều đó sẽ giúp trí tuệ của các bạn. Chúng sẽ hỗ trợ trí tuệ của các bạn. No, I'm sorry. Xin I made lỗi, a mistake. tôi đã phạm một sai lầm. He said something worse than that. Ngài ấy đã nói điều tệ hơn như Okay, thế. you ready? Sẵn sàng chưa? If all those spiritual practices Nếu tất cả những thực hành tâm linh đó don't have wisdom in them, không có trí tuệ ở trong chúng, they become a support for the wrong idea. chúng sẽ trở thành sự hỗ trợ cho một ý tưởng sai. Let's go back to the kitchen. Hãy quay lại căn bếp. And, she just came back from some place where they teach, just be patient. Và các bạn biết đấy, cô ấy vừa trở về từ một nơi nào đó mà họ dạy cô ấy rằng hãy kiên nhẫn.
She just came back from a place where they teach you to be patient about your husband, but they don't teach you that the husband you're being patient with is coming from you. Cô ấy vừa trở về từ một nơi mà họ dạy các bạn hãy kiên nhẫn với người chồng của các bạn. Nhưng họ không dạy các bạn rằng người chồng mà các bạn đang kiên nhẫn với thì đang đến từ phía các bạn. So you go to some therapist Các bạn đi tới một nhà trị liệu nào đó and you say, I have trouble. I feel angry at my husband when he calls me stupid. và các bạn nói tôi có phiền não, tôi cảm thấy tức giận với chồng tôi khi anh ấy gọi tôi là ngu ngốc. Then the therapist says, well, next time you walk in the kitchen and he starts yelling at you. Sau đó nhà trị liệu nói, lần sau bạn bước vào bếp và anh ấy bắt đầu la mắng bạn. Just try to be a little more understanding. Hãy chỉ cố gắng để hiểu hơn một chút. Maybe he had a hard day. Có thể anh ấy đã có một ngày vất vả. Maybe he has a headache. Có thể anh ấy bị đau đầu. Maybe his boss yelled at him. Có thể ông chủ đã la mắng anh ấy. You know, just try to calm down. Các bạn biết đấy, chỉ cố gắng bình tĩnh. So try to imagine that lady went to the therapist. Vì vậy, cố gắng tưởng tượng người phụ nữ đó đã tới nhà trị liệu. And she comes in the kitchen. Và cô ấy vào bếp. And the husband says, "You're stupid." Và người chồng nói, em thật ngu ngốc. And she looks at him. Và cô ấy nhìn anh ấy. And she remembers her therapist. Và cô ấy nhớ tới nhà trị liệu của cô ấy. Oh, maybe he had a hard day. Có thể anh ấy đã có một ngày vất vả. Maybe he couldn't get lunch. Maybe he's hungry. Có thể anh ấy đã không kịp ăn trưa, có thể anh ấy đói. Maybe he had bad traffic on the way home today. Có thể anh ấy đã bị tắc đường trên đường về nhà hôm nay. I should try to just, be patient with him. Tôi nên cố gắng kiên nhẫn với anh ấy. Possible something happened. Có thể điều gì đó đã xảy ra. In this section of the Lamrim, Trong phần này của Lamrim, they're saying something very radical. họ đang nói về điều gì đó rất căn bản. Those 2 minutes trying to sympathize with your husband. 2 phút cố gắng để thông cảm với chồng mình. Which the therapist told you to do. Điều mà nhà trị liệu đã nói các bạn làm. Listen. They actually make the feeling that he's not coming from you stronger for those 2 minutes. Họ thực sự tạo cảm giác rằng anh ấy đang không đến từ phía các bạn mạnh mẽ hơn trong 2 phút đó. So for 2 minutes more in your billions of lifetimes, Vì vậy, thêm 2 phút nữa trong hàng tỷ kiếp sống của các bạn, you are looking at the pen or the husband, các bạn đang nhìn vào cây bút hoặc người chồng, and you're having the feeling that he comes this way. và các bạn đang có cảm giác rằng anh ấy đến từ phía này. And those 2 minutes, Và trong 2 phút đó, trying to be nice to him, cố gắng để tử tế với anh ấy, but feeling that he's coming not from me, nhưng cảm giác thấy rằng anh ấy đang không đến từ phía tôi, will cause your suffering in the wheel of life to go on for more years. sẽ gây ra sự đau khổ của các bạn trong bánh xe luân hồi tiếp tục thêm nhiều năm nữa. Okay, it's very radical statement. Được rồi, đó là một tuyên bố rất căn bản. It means if you can, in the middle of something frightening or some anger or something going on, Nó có nghĩa là nếu đang trong điều gì đó sợ hãi hay sự tức giận nào đó hoặc một điều gì đó đang xảy ra, like the virus, giống như virus, if you just think for 2 minutes, maybe this is coming from something I did. nếu các bạn chỉ nghĩ trong vòng 2 phút, có thể điều này đang đến từ điều gì đó tôi đã làm, Then you are putting a monkey wrench in the middle of the machine and it will stop. thì các bạn đang đặt cái mỏ lết vào giữa cổ máy và nó sẽ dừng lại. Shirabdi gila lepa kepa chepala. And if you want to just keep increasing this awareness when you walk in the kitchen, remembering he's coming from you. Và nếu các bạn muốn giữ sự gia tăng nhận thức này, khi các bạn bước vào trong căn bếp, hãy nhớ rằng anh ấy đang đến từ phía các bạn. Unless you meditate, it's not going to be strong enough. Trừ khi các bạn thiền định, nó sẽ không đủ mạnh. So if you don't practice meditation regularly, vì vậy nếu các bạn không thực hành thiền định thường xuyên, your basic state of mind trạng thái tâm trí cơ bản của các bạn will not be strong enough to keep the correct
idea going in the kitchen while he's yelling. Sẽ không đủ mạnh để giữ ý tưởng đúng đắn, đi vào trong căn bếp khi anh ấy đang la mắng. Practicing meditation, even just a half hour every day. Thực hành thiền định, thậm chí chỉ nửa giờ một ngày. By the way, the key to meditation is start with 10 minutes. Nhưng đây, chìa khóa để thiền là hãy bắt đầu với 10 phút. Never start with more than that. Đừng bao giờ bắt đầu nhiều hơn thế. Sit down for 10 minutes and meditate. Hãy ngồi xuống trong 10 phút và thiền. But every morning and don't break. Nhưng mỗi buổi sáng và không gián đoạn. I have a timer here. Tôi có một cái đồng hồ bấm giờ ở đây. Set the timer. Hãy đặt đồng hồ bấm giờ. For 10 minutes. Trong vòng 10 phút. Every Sunday. Mỗi ngày Chủ nhật. Increase it by 1 minute. Tăng nó lên 1 phút. Then within 1 year, you are meditating for an hour. It's perfect. Sau đó trong vòng 1 năm, các bạn đang thiền trong 1 giờ. Điều đó thật hoàn hảo. But don't try to use emptiness in the kitchen unless you are meditating every day. Nhưng đừng cố sử dụng tính không trong nhà bếp trừ khi các bạn đang thiền mỗi ngày. You will not have enough control over your mind to keep the correct idea. Các bạn sẽ không có đủ sự kiểm soát tâm trí của các bạn để giữ ý tưởng đúng đắn. So, throwing the wrench into the bad machine in the kitchen. Vì vậy, việc ném chiếc mỏ lết vào trong một chiếc máy tệ ở trong nhà bếp. Stopping the wheel at the correct place, link number 1. Việc dừng bánh xe đúng vị trí ở nhân duyên số 1. It's not gonna work if you don't have a strong and peaceful state of mind always. Nó sẽ không hiệu quả nếu các bạn không có một trạng thái tâm trí luôn luôn mạnh mẽ và bình an. So it has to go together with meditation. Nó phải đi cùng thiền định. Now, Pabon Rinpoche goes into a famous metaphor. Bây giờ, Ngài Paponka Rinpoche đi vào một ẩn dụ nổi tiếng. And I remember when I first heard it, it's like, I don't know, 40 years ago. Và tôi nhớ khi tôi nghe nó lần đầu tiên là vào 40 năm trước. And it's the kind of metaphor that stays with you. Và đó là một loại ẩn dụ mà sẽ ở lại với các bạn. I think I heard it in the first month that I was studying Buddhism. Tôi nghĩ tôi đã nghe nó trong tháng đầu tiên khi tôi đang nghiên cứu về đạo Phật. So it says, Perna Shingi Dombo Chupala. Let's say you want to cut down a big tree. Cứ cho rằng các bạn muốn chặt ngã một cái cây to. You're gonna need some different things. Các bạn sẽ cần một vài thứ khác nhau. Number 1, Tare Numbo means you're gonna need a very sharp axe. Tare Nompo nghĩa là các bạn sẽ cần một cái rìu thật sắc bén. And you're gonna need 2 big pumpas. So what's a pumpa? Vì vậy, Pumpa là gì? What's a pumpa? Pumpa means your arm from the elbow up to the top of the shoulder, and we don't have a separate word in English. Pumpa nghĩa là cánh tay của các bạn từ khuỷu tay cho đến chóp vai, và chúng ta không có một từ riêng biệt trong tiếng Anh. You can say strong shoulder, but that's this part. Các bạn có thể nói là một bờ vai mạnh mẽ, nhưng đó là phần này. You can say strong bicep, but that's only this Các part. bạn có thể nói bắp tay mạnh mẽ, nhưng đó chỉ là phần này. But this Tibetan word covers both. Nhưng từ Tây Tạng này bao gồm cả hai. It says you need 2 good pumpas. Nó nói các bạn cần 2 pumpas tốt. Okay, so now you need 2 things. Bây giờ các bạn cần 2 thứ. You need a sharp axe. Các bạn cần một cái rìu sắc bén. And you need to be buff. You need to be strong here. Và các bạn cần khỏe mạnh ở Okay, đây. and we have that picture, right? Và chúng ta có bức tranh đó rồi đúng chứ? And now, Deyang Tare Numbo Mena, if you don't have a sharp axe, Nếu các bạn không có một chiếc rìu sắc bén, Shing Dong Chu Minu, there's no way you're gonna cut the tree. thì không có cách nào các bạn sẽ chặt được cái cây. If you don't have the right tool, you can't do even a basic thing. We learned that the other night. Nếu các bạn không có một công cụ đúng, các bạn sẽ không thể làm ngay cả một điều cơ bản. Chúng ta đã học điều đó vào đêm trước. We didn't have the right tool, and we spent like, I don't know, half an hour. Chúng ta đã không có công cụ đúng, và chúng ta đã tốn nửa giờ. Pumba Temple Mena, and if you don't have strong, sturdy shoulders and upper arms, Nếu các bạn không có bờ vai và bắp tay trên chắc khỏe, Tare Ne Chik to Mimbap,
You won't be able to control where the axe hits on the tree because when you cut wood, you have to cut a specific pattern. Các bạn sẽ không thể kiểm soát cây rìu chặt vào đâu trên cây. Khi các bạn chặt gỗ, các bạn sẽ phải chặt theo khuôn mẫu cụ thể. Then he kind of gives a related example to this kind of focusing the axe on the right place. Sau đó, Ngài ấy đưa ra một ví dụ liên quan đến dạng tập trung cây rìu vào đúng vị trí này. Let's say it's semo, it's nighttime. Cứ cho rằng nó là vào ban đêm. Gyangri tawala, you want to look at something that's kind of pretty far away. Các bạn muốn nhìn thấy một thứ gì đó khá xa. You need a nice strong candle. Các bạn cần một cây nến vững vàng. And the wind shouldn't be blowing the candle. Và cơn gió không thể thổi tắt cây nến. So there has to be some steady focus. Vì vậy phải có sự tập trung cao độ nào đó. Sharp axe. Rìu sắc bén. Steady focus. Sự tập trung cao độ. Strong arms. Cánh tay mạnh mẽ. Okay. Dagme tope shirap tare numbo. What is your sharp axe in this case? Cái rìu sắc bén của các bạn trong trường hợp này là gì? It's the moment in the kitchen when the wife says, "Oh, I yelled at the kids last week." Đó là khoảnh khắc trong nhà bếp khi người vợ nói, "Ồ, tôi đã la mắng bọn trẻ tuần trước." There's not even exist a husband in the kitchen who doesn't come directly from me. Thậm chí không tồn tại ở đó một người chồng ở trong nhà bếp, người mà không hoàn toàn đến từ tôi. So that's like a sharp axe. Điều đó giống như một cái rìu sắc bén. Her thought in the kitchen that he's coming from me. Suy nghĩ của cô ấy trong nhà bếp rằng anh ấy đang đến từ phía tôi. That's like a sharp axe. Đó giống như một cây rìu sắc bén. Or you can say she has a very steady candle. Hay các bạn có thể nói rằng cô ấy có một ngọn nến vững vàng. Then you can cut down that belief in fake reality. Sau đó, các bạn có thể cắt đứt niềm tin đó trong thực tế giả. What's a fake reality? Điều gì là một thực tế giả? Tôi đã không Okay, làm gì cả so và anh ấy đã la mắng tôi. You don't get all philosophical with these Buddhist ideas. Vì vậy, đừng có trở nên triết lý hoàn toàn với những ý tưởng của đạo Phật này. There are millions and millions of people have lived in this world and never heard these ideas. Có hàng triệu người đã sống trên thế giới này và đã không bao giờ nghe về những ý tưởng này. Then there are hundreds and hundreds of people who heard them but studied them their whole life and didn't understand what the wife already understood. Sau đó có hàng trăm và hàng trăm người đã nghe về chúng, nhưng đã học chúng trong suốt cuộc đời họ và đã không hiểu điều người vợ đã hiểu rồi. Okay, so she has the candle now. Cô ấy có ngọn nến ngay lúc này. And it's not shaking. Và nó không bị lay chuyển được chứ. Then she can cut the tree. What's the tree? Sau đó cô ấy có thể chặt cái cây. Cái cây là gì? Tôi đã không làm gì cả. Very easy, No, Geshe-la, it's too easy. The scriptures are very deep. Rất dễ dàng. Không, Geshe-la, nó quá dễ. Kinh điển thì rất sâu sắc. If you can use the emptiness in the kitchen, you went deeper than any sutra, okay? Nếu các bạn có thể sử dụng tính không trong nhà bếp, các bạn đã đi sâu hơn bất kỳ một loại kinh điển nào được chứ. Nelo Jushin Towa Lani Tare Jinje Ki Pumba Tembo. So you need the strong arms of seeing what's really going on in the kitchen. Vì vậy các bạn cần phải có một cánh tay mạnh mẽ của việc nhìn thấy cái gì thật sự đang diễn ra trong nhà bếp. And to go deeply into the emptiness of the husband you used to think was in the kitchen. Và đi sâu hơn nữa vào tính không của người chồng mà các bạn từng nghĩ đã ở trong nhà bếp. You need a strong state of concentration or focus which can hold on to that idea, because every minute that goes by in the kitchen and he keeps yelling at you, it's possible you will lose your focus. Các bạn cần có một trạng thái tập trung mạnh mẽ của sự tập trung, đều có thể nắm giữ ý tưởng đó, bởi vì mỗi lúc, mỗi phút trôi qua trong nhà bếp và anh ấy vẫn la mắng các bạn, có thể các bạn sẽ đánh mất sự tập trung của mình. You need
focus, which is unshakable. Các bạn cần sự tập trung mà không thể lay chuyển. Sem nangi yangwa dan tawe tingin ten tembo kila kiawa lang. But even if you have this strong focus, Nhưng thậm chí nếu các bạn có sự tập trung mạnh mẽ này, sem chiroki yangwa rakpa dan tel je lapa tsutiki lapa kego. A peaceful state of mind comes from living a general peaceful life all day long. một trạng thái bình an của tâm trí đến từ việc sống một cuộc sống bình an chung cả ngày dài. You cannot live a life which is not pure. Các bạn không thể sống một cuộc sống không thuần khiết. And then suddenly in the kitchen, you're going to remember that he's coming from you. Và sau đó đột nhiên trong nhà bếp, các bạn sẽ nhớ rằng anh ấy đang đến từ các bạn. It's not going to happen. Điều đó sẽ không xảy ra. Not just your morning meditation. That's not the only support you need. Không chỉ thời thiền buổi sáng của các bạn, điều đó không là sự trợ giúp duy nhất bạn cần. You need the support of a whole day long pure way of life. Các bạn cần sự trợ giúp của một lối sống thuần khiết trong cả một ngày dài. Where you are being kind to other people. Nơi mà các bạn tử tế với những người khác. Which we call the ethical life. Điều mà chúng ta gọi là đời sống đạo đức, được chứ? In Buddhism, it's called the extraordinary practice of the ethical way of life. Trong đạo Phật, nó được gọi là sự thực hành lối sống đạo đức phi thường. So it doesn't matter how good your focus is. Không quan trọng là việc bạn tập trung sống tốt ra sao. That focus will waver. Sự tập trung đó sẽ mất đi. In the kitchen. Ở trong nhà bếp. If he yells at you for 5, 10, 20 minutes. Nếu anh ấy la mắng bạn trong 5, 10, 20 phút. You will lose the focus. Các bạn sẽ mất sự tập trung. You will lose the understanding that it came from yelling at your kids. Các bạn sẽ mất đi sự hiểu biết rằng nó đến từ việc la mắng các con bạn. Unless your mind is already, I don't know, like in the big, comfortable bed called all day morality. Trừ khi tâm trí của các bạn sẵn sàng, tôi không biết nữa, trong một chiếc giường lớn thoải mái được gọi là đức hạnh cả ngày. Dornat Sangba Shube, Sai Ngushu Chambale. So he quotes a quotation found in a famous book by Asanga called The Foundation of the Levels. Ngài ấy trích dẫn một trích dẫn được tìm thấy trong một cuốn sách nổi tiếng viết bởi Ngài Asanga được gọi là nền tảng của các trình độ. And it's a sutra called, the sutra requested by the Deva called Brahma. Và nó là một cuốn kinh gọi là cuốn kinh yêu cầu bởi Deva Brahma. Tsawa shindu temba dan shiwe samla gawa dan pape ta dan dikpe ta temba jashin delwan ja. Your roots should be very strong. Nền tảng của các bạn nên thật là vững chắc. Shiwe samla gawa, you should enjoy a peaceful state of mind. Các bạn nên tận hưởng trạng thái bình yên của tâm trí. There's two possibilities. Có hai khả năng. You could have the viewpoint of an Arya, or you could have the viewpoint of a person who likes to hurt people. Các bạn có thể có quan điểm của một Arya, người nhìn thấy tính không trực tiếp, hoặc các bạn có thể có quan điểm của một người thích làm tổn thương người khác. Embrace the first one and reject the second. Giữ vững quan điểm đầu tiên và từ chối quan điểm thứ hai. Think like an Arya. Nghĩ như một Arya. And reject this idea that it's okay to hurt other people. Và từ chối ý tưởng rằng nó cũng ổn thôi để tổn thương người khác. Then Pabongka says, well, what's this sutra talking about? Sau đó Ngài Pabongka Rinpoche nói, cuốn kinh này đang nói về điều gì? What do we mean, Arya's point of view? Ý chúng ta quan điểm của Arya là gì? That point of view remembers the emptiness in the kitchen. Quan điểm đó nhớ tới tính không trong nhà bếp. What's the emptiness in the kitchen? Tính không trong nhà bếp là gì? There is not now. Không có ở hiện tại. And there was never in the past. Không bao giờ có ở quá khứ. And there will never be in the future. Và sẽ không bao giờ có ở tương lai. A husband who stands in my kitchen. Một người chồng mà đứng trong nhà bếp của tôi. Who doesn't come from me directly.
Người không đến từ phía tôi một cách hoàn toàn. Okay, that's emptiness. Được rồi, đó là tính không. That's, by the way, that's called Phakton, Nhân tiện đó được gọi là phát thông, Vipassana. Vipassana. First of all, it's not pronounced Vipassana. Đầu tiên nó không được phát âm là Vipassana. That's a corruption of the word Vipassana. Đó là một sửa đổi làm sai lệch của từ Vipassana. And it doesn't refer to meditation. Và nó không liên quan tới thiền. It refers to a special viewpoint. Nó liên quan tới một quan điểm đặc biệt. It even means special viewpoint. Viv means special, Passyana means viewpoint, view. Nó thậm chí có nghĩa là quan điểm đặc biệt, vi nghĩa là đặc biệt và Passyana nghĩa là quan điểm. What is that? Đó là gì? Oh, I thought he was just yelling at me, but now I understand he's coming from me because I yelled at my kids. Ồ, tôi nghĩ anh ấy chỉ đang mắng tôi, nhưng giờ tôi hiểu anh ấy đến từ phía tôi vì tôi đã mắng các con tôi. Right there, Ngay tại đó, in the kitchen, trong nhà bếp, he's coming from me. anh ấy đang đến từ phía tôi. The husband I used to think was there was never there. Người chồng mà tôi đã từng nghĩ đã ở đó, đã không bao giờ ở đó. What husband was never there? Người chồng nào đã không ở đó? I didn't do anything, husband. Okay. But to hold that thought in your mind while your husband is yelling, Nhưng để giữ được suy nghĩ đó trong tâm trí của các bạn khi chồng các bạn đang la mắng, you're going to need meditation. You're going to need powerful meditation. các bạn cần thiền, các bạn sẽ cần sự thiền định mạnh mẽ. And specifically, the powerful meditation which can hold the idea in your mind that he's not coming from his side. Và đặc biệt sự thiền định mạnh mẽ mà có thể giữ ý tưởng trong tâm trí của các bạn rằng anh ấy đang không đến từ phía của anh ấy. And that powerful state of meditation which holds on to that kind of emptiness is called shamatha. Trạng thái thiền định mạnh mẽ mà giữ vững được loại tính không đó được gọi là samatha. And shamatha means a super peaceful state of mind. Samatha có nghĩa là một trạng thái vô cùng tĩnh lặng của tâm trí. In this month-long course, Trong khóa tu dài cả tháng này, we were exploring shamatha chúng ta đã đang khám phá về samatha when we went through the 8 form and formless realm meditations. khi chúng ta đã đi qua 8 kỹ thuật thiền, cõi sắc giới và vô sắc giới. Those meditations did not have a meaningful object. Những kỹ thuật thiền đó đã không có một đối tượng có ý nghĩa. Like you cannot stop your mind. It's just we pretend to stop your mind. Giống như các bạn không thể dừng tâm trí của các bạn lại. Chúng ta chỉ giả vờ như dừng tâm trí của các bạn lại. But if you work on those 8 steps, which we did, Nhưng nếu các bạn thực hành 8 bước đó mà chúng ta đã học, your mind will become extremely peaceful like the surface of a lake at night when there's no wind at all. tâm trí của các bạn sẽ trở nên cực kỳ tĩnh lặng, giống như mặt hồ ban đêm khi không có bất kỳ chút gió nào cả. And the name of that peaceful state of mind is shamatha. Và tên của trạng thái tâm trí tĩnh lặng đó là samatha. So it's beautiful to see a full moon reflected on the top of a lake at night with no ripples. Perfect. Vì vậy, nó thật tuyệt khi nhìn trăng tròn phản chiếu trên mặt hồ không chút gợn sóng vào ban đêm, thật hoàn hảo. But it's not going to help you. Nhưng nó sẽ không giúp các bạn. Okay? You need to turn that peaceful state of mind on a high object. Các bạn cần hướng trạng thái tâm trí tĩnh lặng đó vào một đối tượng cao. What's the high object in our case? Đối tượng cao trong trường hợp của chúng ta là gì? Oh, it looks like he's yelling from his side. Ồ, nó trông giống như anh ấy đang la mắng từ phía anh ấy. But it's coming from me. Nhưng nó đang đến từ phía tôi. Okay, so we got this. Now we have a correct idea about where the husband's yelling come from. Được rồi, vậy nên chúng ta có điều này. Bây giờ chúng ta có một ý tưởng đúng về người chồng đang la mắng đến từ đâu. That's called Vipassana. Đó được gọi là Vipassana. And I have been studying shamatha. My mind is peaceful. I can keep that thought even in the difficult situation in the kitchen. Và tôi đã đang nghiên cứu Samantha, tâm trí của tôi tĩnh lặng. Tôi có thể giữ suy nghĩ đó thậm chí trong tình huống khó khăn trong nhà bếp. By the way, did we do a Vipassana? We did a shamatha meditation when we did the 8 levels. Nhưng tiện đây chúng ta đã thực hành Vipassana rồi phải không? Chúng ta đã thực hành thiền Samantha khi chúng ta thực hiện 8 cấp Did độ. we do a Vipassana meditation? Chúng ta đã thực hành thiền Vipassana chưa? Yeah, we did. Vâng, chúng ta đã làm. We did
two. Chúng ta đã thực hành 2. One was called dependent origination, meaning in my past life, what did I do to see my lama like this? Một được gọi là nhân duyên, thuyết duyên khởi, nghĩa là trong kiếp trước của tôi đã làm gì để nhìn thấy vị Lạt Ma của tôi giống như thế này. That was a dependent origination meditation. Đó là thiền nhân duyên. Then we also did an emptiness meditation. Sau đó chúng ta đã thực hiện thiền tính We không. tried to imagine a lama who appeared at my house because they drove in a car from their house to my house. Chúng ta đã cố gắng tưởng tượng vị Lạt Ma, người xuất hiện ở nhà tôi vì họ đã lái xe từ nhà họ tới nhà tôi. That's the same as a husband who, I didn't do anything, husband. Điều đó giống như một người chồng. Người chồng tôi đã không làm gì cả. That lama doesn't exist. That husband doesn't Vị exist. Lạt Ma đó không tồn tại. Người chồng đó không tồn tại. The lama's coming from you. Vị Lạt Ma đang đến từ các bạn. The husband's coming from Người you. chồng đang đến từ các bạn. Okay, so we're trying shamatha, which is to be able to keep our mind, even in the difficult kitchen. Many things going on, but I have focus. I can keep my mind on an idea. Chúng ta đang thử Samatha, điều có thể giữ tâm trí chúng ta thậm chí trong nhà bếp khó khăn. Ồ, rất nhiều thứ đang diễn ra, nhưng tôi có sự tập trung nên tôi có thể giữ tâm trí mình cho một ý tưởng. What idea? Ý tưởng gì? Vipassana. Vipassana. He comes from me. He doesn't come from his own side. Anh ấy đến từ tôi, anh ấy không đến từ phía anh ấy. He comes from me because I yelled at my kids. That's dependent origination. Anh ấy đến từ tôi bởi vì tôi đã la mắng các con, đó là nhân duyên. He's not just coming from his own side for no reason. Anh ấy chỉ đang không đến từ phía anh ấy, không có lý do. That's emptiness. Đó là tính không. Okay, now to keep that shamatha and to keep those two parts of vipassana, Được rồi, bây giờ để giữ Samatha đó và giữ hai phần đó của Vipassana, you need to all day long be nice to other people. các bạn cần cả ngày dài tử tế với người khác. Okay, and if you're not nice to other people all day long, Được rồi, và nếu các bạn không tử tế với người khác cả ngày, you will not be able to reach shamatha. các bạn sẽ không thể đạt được Samatha. And that was the big breakthrough that Tsongkhapa taught. Và đó là sự đột phá lớn mà Ngài Tsongkhapa đã dạy. If you're not nice to people all day long, Nếu cả ngày các bạn không tử tế với người khác, you can forget trying to meditate. các bạn có thể quên cố gắng để thiền. Why? Tại sao? Because what you hear inside your mind is also coming from seeds in your mind. Vì những gì các bạn nghe thấy bên trong tâm trí của mình cũng đang đến từ các hạt giống trong tâm trí của các If you're bạn. not nice to other people Nếu các bạn không tử tế với người khác all day long, cả ngày dài and you do mean things to other people, và các bạn làm những điều thấp kém với người khác, then when you sit down to meditate, sau đó khi các bạn ngồi thiền, those mean things, seeds are going to open in your mind. những hạt giống, những điều thấp kém đó sẽ nở ra trong tâm trí của các bạn And they will disturb your meditation. và chúng sẽ làm phiền thời thiền của các bạn. No person who hurts other people can meditate, period. Not possible. Không ai mà làm tổn thương người khác có thể thiền. Chấm hết. Không thể nào. Therefore, they cannot have shamatha. Do đó họ không thể có Samatha. Therefore, they cannot have vipassana. Do đó họ không thể có Vipassana. And therefore, Và do đó they are stuck in the prison of the wheel of life. họ bị mắc kẹt trong nhà tù của bánh xe luân hồi. Okay, see you in session 24. Được rồi, hẹn gặp bạn trong bài số 24. And thank you, Stanley, for such a great translation. Và cảm ơn Stanley vì phần dịch tuyệt vời. That one was 40, I think.